Xin chào tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay thì chị có một quyển sách hình dáng búp bê trai rất là đẹp trai luôn nè. Có rất là nhiều quần áo nha, và chúng ta có cả áo khoác và áo choàng nữa nè, cùng với một mái tóc và cái mũ, cũng như là những đôi giày nè. Bây giờ thì chị sẽ cho búp bê mặc thử quần áo nhé. Một chiếc quần sọt dành cho bạn trai nha. Đi cùng với một chiếc áo ba lỗ có hình con gấu ở giữa nè, trong bộ quần áo rất là năng động. Tiếp theo thì chị sẽ đội mái tóc vô cho bạn trai nhé. Và đội cả mũ nữa nè. Thêm một chiếc áo khoác sơ mi ngắn tay ở phía bên ngoài nhé. Chiếc đồ này các em có thích không nè? Hãy cho chị biết ở bên dưới bình luận nhé. Và chúng ta sẽ đến với một bộ đồ tiếp theo. Và bộ đồ này thì sẽ mang phong cách của một hoàng tử nè. Một set đồ giúp cho bạn trai của chúng ta trở nên đẹp trai hơn rất là nhiều, đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm quyển sách hình dáng bạn trai ngày hôm nay nhé. Đầu tiên thì các em hãy in trang giấy này ra nhé. Chúng ta có tất cả là 5 tờ giấy nè. Và chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong dán mặt trước và mặt sau, rồi sau đó dùng kéo để cắt tất cả ra nhé. Và đây là sau khi chị đã cắt xong rồi nè, với 4 tờ nền và những đồ phụ kiện chẳng hạn như là tóc và quần áo và búp bê nữa. Em hãy lựa 2 tờ giấy giống như của chị nhé, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng hồ khô để dán 2 tờ giấy này lại với nhau. Và các em cũng sẽ làm tương tự đối với 2 tờ giấy còn lại nha.
Và để ghép hai trang giấy này lại với nhau tạo thành một quyển sách nhỏ thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong nhé. Để quyển sách trở nên chắc chắn hơn thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong dán ở phía mặt ngoài luôn nha. Và giờ thì chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán những cái bộ quần áo nè, những đôi giày nè, những cái mũ vào bên trong quyển sách của mình nhé. Và để làm được mái tóc thì chúng ta sẽ dán hai phần mái tóc lại bằng cách là sử dụng băng keo trong. Cuối cùng là chúng ta sẽ dán búp bê của mình vô nè. Vậy là chỉ với vài bước đơn giản và với thời gian rất ngắn thôi là chúng ta đã làm ra được một quyển sách hình dáng cực kỳ đẹp rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé! Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share